Xin chào tất cả quý anh chị và các bạn. Rất vui được quay lại đồng hành làm video kênh dưa chuột. Hôm nay em lại quay một khu vực góc vườn, quay lại cái giống dưa nếp. Thì quý anh chị và các bạn cũng đã xem những video trước. Hôm nay mình quay lại xem là cái chương trình mình làm cho ăn phân rồi. Thì cái dưa nó có phát triển như thế nào đúng không ạ? Vâng, cây dưa chuột thì hiện tại thì mùa đông thì cũng khá là ấm, nên cây dưa nó cũng phát triển rất là ok mọi người. Hôm nay mình cũng quay chi tiết về cái vấn đề làm cây dưa đây mọi người. Cây dưa chuột thì như mọi người cũng đã thấy, thì đến cái thời điểm là chúng ta phải đi tỉa lá gốc mọi người nhé. Đến thời điểm chúng ta phải đi tỉa cái lá gốc. Lý do mà chúng ta phải tỉa cái lá gốc bởi vì trong cái lá gốc của nó để lại thì nó sẽ bị rất là ảnh hưởng, khi giống như như chúng ta cũng thường hay nói đấy, chúng ta tỉa một cành lá sâu để cứu lại cả một một cái cây đúng không? Và cái lá gốc này nó ờ, khi nó bị chết hoặc là nó bị héo thì nó rất hay bị ảnh hưởng đến cái chu kỳ của phát triển của cây dưa. Không biết là theo như mình thấy là cũng nhiều bạn là cũng không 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 có tỉa cái lá gốc. Vâng, quay lại cái ờ, video thì cũng rất nhiều quý anh chị và các bạn cũng chia sẻ là ờ, nhiều cái vấn đề là thân nó bị teo ngọn đó mọi người. Có thể là nó sẽ bị ảnh hưởng từ cái phần thân lá gốc này. Ừm, Như mọi người thấy là cái ừm, phần ở gốc của cái dưa thì cái tỷ lệ hoa nó rất là đạt trái mọi người ạ. Đấy. Cây dưa thì hiện tại thì cũng mới cao khoảng được hơn khoảng độ 80 phân thôi mọi người. Thì nó ra cái lượng quả, và như mình thấy là hiện tại thì cây dưa này nó cũng chưa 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 đẻ nhánh. Có thể là cái thân dưa này nó không không cái giống dưa này nó không đẻ nhánh nhiều mọi người nhé. Nó chỉ có phần thân và nó sẽ leo cao lên hơn. Đấy. Và rất nhiều bác đã xem nội dung và video cũng như tham khảo nhiều video của bên nhà em, thì có khá nhiều cái bình luận mà em cũng chưa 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 chia sẻ hết được. Thì hôm nay cái nội dung video hôm nay thì bác nào đang quan tâm thì mọi người ở lại xem hết nội dung nhé. Cái hành trình làm cái dưa chuột nó rất là khó mọi người ạ. Nếu chúng ta không xử lý triệt để cái phần lá gốc này thì nó ờ, rất là ảnh hưởng đến cái chất lượng của cây dưa. Đây, cái dưa chuột này thì nó trồng nó cũng biết cách thì nó cũng rất là dễ thôi, nhưng chúng ta phải theo dõi thường xuyên mọi người ạ. Đấy, chúng ta phải theo dõi nữa để xem là cái môi trường nó phát triển hàng ngày như thế nào, và những cái phần nhánh lá này chúng ta cũng phải cắt tỉa ngọn. Đây mọi người, đấy, chúng ta sẽ nhặt hết những cái lá này nhé, tiến đến để nó nuôi cái phần phần thân
để nó nuôi cái phần thân nó sẽ phát triển hơn. Rất nhiều nhà các bác là nhặt lá ấy, nhưng mà chúng ta không nên để ở luống luôn nhé mọi người nhé. Nó sẽ tích tụ với những cái con nấm các thứ, có thể trong những cái phần lá gốc này nó chứa những cái con nấm mọi người. Đấy, nên chúng ta phải dọn bỏ vào bì, hoặc là chúng ta sẽ đem đi xa, hoặc là chúng ta sẽ phải đốt nó đi. Và như quý anh chị và các bạn cũng đã thấy là nhà em thì đang trồng thí nghiệm cái giống dưa này xem là nó có đạt cái tỷ lệ như mong muốn không. Ừm, thì theo như nhà em thấy thì cây dưa thì nó cũng mới bắt đầu nó leo giàn thôi mọi người. Đấy. Và trong cái giai đoạn dưa nó leo giàn như thế này, các bác phải để ý liên tục nhé mọi người nhé. Không để cái dưa nó bị leo như thế này. Đấy, chúng ta phải điều chỉnh liên tục, cho nó ờ, lên cho nó khỏe. Lý sao mà chúng ta phải chỉnh không không để nó tải đất mọi người, bởi vì ở dưới phần đất nó có những con ốc nhỏ lên, ốc con đó mọi người. Đấy, cái phần thân ốc con nó sẽ ăn hết. Và chúng ta đặc biệt là chúng ta phải tỉa thoáng cái gốc ra mọi người. Đấy, chúng ta sẽ tỉa thoáng gốc ra để làm sao đấy cái dưa nó không bị ủ các con mầm bệnh. Đấy, khi mà có những cái dưa nó ra hoa như thế này mọi người này. Đấy, khi mà nó ra hoa thì nó mang rất nhiều cái con mầm bệnh sơ, cái mầm sâu bệnh rất là cao. Nên là chúng ta xem và cách để xử lý thuốc. Hiện tại cái dưa nhà em này nó thật sự với các bác là em vừa rồi là em không có cho cái tỷ lệ phân chuồng, nên là trồng đơn sơ thôi mọi người. Nhưng mà dưa nó ăn được cái phân hóa chất đó mọi người, nó lên rất là tốt. Chúng ta sẽ phải tỉa nhánh, gốc, lá các thứ thực sự là chu đáo luôn mọi người nhé. Đấy, làm được một vụ dưa cũng không hề đơn giản đâu mọi người. Ừm, cách chăm sóc rồi cách ờ, cho ăn phân. Đấy, tỷ lệ đây nhà em cũng chăm đơn giản thôi, cũng không cầu kỳ có thuốc hoặc là các thứ mọi người. Đấy. Sau khi chúng ta quan sát những cái cây dưa nào mà nó bị sâu bệnh nó nặng mọi người nhé, chúng ta cũng không nên loại bỏ luôn, chứ không để các cái mầm bệnh của cây này nó lấn sang cây khác. Đấy. Ừ. Quý anh chị và các bạn đang xem nội dung video, mọi người hãy để lại bình luận nhé. Trong những phần bình luận thì chúng ta có những cái nội dung nói về chuyên sâu về làm cái dưa chuột. Cái dưa chuột thì nhà mình thì cũng không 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 phải là mình cũng không phải là hướng dẫn kỹ thuật, nhưng mà ở với cái kinh nghiệm nhà mình trồng và chia sẻ cho mọi người cùng để anh em biết tham khảo. Mình thì mình không có quay ghép, cắt ghép, hoặc là không có làm cái nội dung quay cắt ghép, là mình quay với vấn đề quay trực tiếp cho mọi người luôn. Đấy. Nên là ở video nó cũng không có cái gì là là quảng cáo hư cấu lên. Khi mà
chúng ta muốn chia sẻ thì có những cái kênh lớn người ta quay cắt ghép nhiều ấy, nó cũng không được thực tế và chi tiết. Mình thì mình không nói về cái vấn đề làm nội dung để được cái nội dung cho mình nó chi tiết hơn, thì mọi người ờm, sẽ có tìm kiếm những cái trên nền tảng thôi, nguồn thông tin để chúng ta sẽ làm nó tốt. với nhà mình thì mình với nhà mình thì mình chỉ quay chi tiết hàng ngày và không cắt ghép, để có những cái gì hiểu biết thì mình chia sẻ với quý anh chị và các bạn nó chi tiết hơn mọi người ạ. Đấy. Ok, mọi người đừng rời màn hình như chúng ta đi xem là cái luống dưa nó có cái gì đặc sắc và thay đổi không nhé. Đấy. Ờ, lý do mà chúng ta phải làm những cái dàn dưa như thế này đúng không ạ? Cái dàn dưa này nó cũng rất là hiệu quả luôn mọi người. Dưa nó không bị tác động khi mà nó bị gió to ảnh hưởng ấy, thì nó không bị căng. Và đặc biệt các bạn là đừng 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 làm dây dưa nó căng quá, dây nó dàn nó căng quá thì nó khi mà gió ấy, nó đánh là nó sẽ bị đánh gập gầy hết cái ngọn dưa mọi người ạ. Đấy. Quý anh chị và các bạn nào mà đang xem hết nội dung video thì mọi người có tham khảo ý kiến thì anh em mình cùng để lại dưới phần bình luận nhé. Và rất mong là được mọi người luôn luôn ủng hộ và đăng ký kênh để theo dõi những video tiếp theo bên nhà em. Và em cũng xin cảm ơn đến tất cả quý anh chị và các bạn nào đã xem nội dung nhà em và đã có những cái chương trình đăng ký kênh mọi người. Đấy. Cái nền tảng để mà chúng ta trị cái ngọn sâu bệnh này mọi người này. Đấy. Thì nó rất là đấy, nó rất là ờ, chi tiết. Đây mọi người này, đấy, những con sâu bệnh này nó khá là nhiều mọi người ạ. Thế có thể là ban ngày chúng ta sẽ không thể thấy được đâu. Con sâu có thể là nó nằm ở ở dưới phần lá này. Đây mọi người này, đấy, nó nằm ở dưới phần lá này, nó rất là nguy hiểm luôn. Nếu ví dụ như mọi người trồng ít thì có thể là mọi người đi kiểm tra, có thể là hái luôn nhé. Khi chúng ta phun thuốc mà chúng ta sẽ không phun kỹ thì những con sâu bệnh này nó không nó không triệt để được đâu mọi người. Đấy, rất là nhiều sâu luôn. Và đây thì như mọi người cũng đã thấy, lượng sâu bệnh xanh này rất là nhiều luôn. Nếu chúng ta không không quan sát, chúng ta sẽ không quan sát thì nó sẽ ăn cái phần ngọn này. Đây mọi người, như cái ngọn như cái này thì mình đã bắt được 4-5 con một lúc rồi. Đây cũng là một con ong vàng nó đốt đấy mọi người. Đấy. Nói chung là về hành trình làm cái dưa nó cũng khá là vất vả đấy quý anh chị ạ. Có những cái trường hợp mà nhiều anh em nó không chia sẻ chi tiết về cái phòng trừ sâu bệnh cho cái dưa chuột. Và đây mọi người, đấy, đây là một cái hiện tượng trứng sâu bệnh nhé mọi người nhé. Đây, hiện tượng trứng sâu bệnh thì chúng ta sẽ quan sát cái
phần phần ngọn này mọi người ạ. Đấy, phần ngọn này thì nó khá là nhiều sâu, có thể là ban đêm nó sẽ hoạt động vào ban đêm rất là nhiều. Đấy, mọi người nhìn thấy đó. Đây là những cái ngọn mà bị sâu nó ăn khá là nhiều đấy quý anh chị. Chúng ta sẽ phải liên tục quan sát là khi cái dưa nó không leo lên thì chúng ta sẽ hỗ trợ cho các bạn ấy leo lên giàn nhé mọi người nhé. Đấy, và mọi người để ý là cái phần dây này, cái phần dây này nó sẽ không ờ, bị mất cái dây đấy. Nếu mất dây đấy thì nó sẽ rất là ảnh hưởng luôn. Rồi, ok. Thì mình cũng chia sẻ ở một phần góc độ video, thì còn những cái nhiều chi tiết hơn nữa thì mình cũng chưa chưa thể nói hết trong một video được. Thì quý anh chị nào đang muốn quan tâm và tìm hiểu cái dòng dưa chuột thì mọi người ở lại và ủng hộ và đăng ký kênh để theo dõi những video tiếp theo bên nhà mình nhé. Và đặc biệt là cũng mong là mọi người chia sẻ nội dung video này trên các cái nền tảng để lan tỏa ở cái tinh thần, cái giống dưa để chúng ta cùng được biết, và mình cũng được lắng nghe nhiều ý kiến từ quý anh chị nhà mình nhé. Và xin cảm ơn quý anh chị đã xem hết nội dung video này. Hẹn mọi người ở trong những video tiếp theo.